chục con có ngăn mà lắm cửa thôi. Đó nó quay trai với thiệt chứ mà làm mà gửi cái trai mà chứ mà đi quay có chứ quay. Ồ, con cá gì bự quá trời, cái chim. Con cái chim. Mình hậu cắt cải là mình u qua. Hey, hậu đó mà dám chấp hậu đó mà thèo nó là thèo không cho đẩy luôn á. Đừng có im. Chạy một quánh sốt bự quánh. Nước xuống mày ra mà chết mẹ thôi. Ồ, cái chim bự quá ha. Giờ thì ở quê tôi đã chính thức bước vào mùa mưa. Mưa tối trời tối đất, mưa triền miên từ sáng đến tối và kéo dài từ ngày này sang đến ngày khác. Và mùa mưa nơi đây cũng chính là mùa biển động, sóng to, gió lớn, nên mọi hoạt động nghề biển nơi đây có thể nói là được đặt vào chế độ tạm nghỉ ngơi sau những tháng ngày dài sớm hôm bám biển. Tuy là mùa biển động, nhưng xen lẫn vào đó, thỉnh thoảng vẫn có những ngày biển lặng. Thường thì biển chỉ lặng được vài ba ngày, sau mỗi đợt động kéo dài từ 10 ngày, nửa tháng, hoặc đôi khi là đến hơn cả tháng trời. Lúc này là 6 giờ 30 sáng, một ngày đầu tháng của tháng 10 âm lịch. Một ngày biển lặng hiếm hoi, sau gần cả tháng trời, mặt trời dường như cứ mãi mê đi ngủ, rồi thỉnh thoảng lại thức giấc chơi trò trốn tìm như tuổi thơ tôi ngày ấy. Một ngày nắng ấm đẹp trời mà ba tôi và mấy chú nơi đây có thể xăm mình mà nói như chú Lý quê tôi là hùa hòa để đẩy thúng kiếm cá. Hòa ở đây là phát âm theo vùng miền của từ hòa, mà nghĩa gốc của nó là không thua, không thắng. Hùa hòa hay xăm mình, hai từ ở hai vùng miền, nhưng cũng đều mang ý nghĩa chung của nó là đánh liều, vì có những rủi ro trong đó. Rủi ro ở đây không chỉ là rủi ro với những con sóng lớn có thể sẽ đánh chìm cả thúng, mà còn là rủi ro bởi những chiếc ghe máy giã cào đang bủa lưới ở ngay sát gần bờ ngoài kia. Những chiếc ghe ấy có thể xé tan lưới và lôi mất lưới của bạn bất cứ lúc nào nếu như bạn đánh lưới ở bãi ngang nơi đây mà không kịp đề cao cảnh giác. Đôi lúc bạn chưa kịp thả hết dàn lưới trên thúng thì đã vội phải kéo ngay lên, vì những chiếc ghe ấy đã đột ngột rẽ hướng hoặc quay đầu trở lại. Thúng nhỏ ở giữa biển nước mênh mông cũng giống như đời người nghèo khổ, không thân không thích, thấp cổ bé họng ở giữa cái xã hội này. Có những điều không ngay lẽ phải, nhưng cũng phải đành nuốt nghẹn vào lòng.
Biển quê tôi nơi đây, ven bờ là vùng trũng nước sâu, không có bến cảng nên thường được gọi là bãi ngang. Và cũng chính vì thế mà nơi đây ngư dân đi biển hầu hết đều đi bằng thúng, và chỉ thỉnh thoảng là một ít ghe nhỏ vào mùa con sóng nhỏ. Khác với những ngày mùa biển lặng, thường thì chỉ đánh cá thẩn, cá mó, cá đục hoặc là cá chuồn vào mùa tháng 2, tháng 3 âm lịch. Những ngày biển lặng sau những đợt động vào mùa này, đánh lưới nơi đây luôn gặp được nhiều cá ngon như cá bạc má, cá ngăn, cá liệt, cá chắc, cá sòng, cá hố và cá chim hay là cá nục đã vắng bóng từ 5-7 năm nay, giờ mới thấy có lại như trong lần này. Có dấu có nục quánh tôi động hơi tắm. Gì đó không biết dài lắm gì có. Chim á. Chim cũng lấy ông Việt không à. Thế em này mà ra chạy một quánh sốt bự quánh nước xuống này ra mà chết mẹ thôi. Ôi cái chim bự quá ha. Rồi mấy con bự luôn kìa. Con tao là mình có ăn tôm lấy, con đâu không tăng có tóm lại này. Dù bữa là ông ngày giữ nhất không chịu chết rồi. Hào nào kêu êm mà không ra tiếng kêu hên hên hên. Bây giờ ông ngày miết thâu. Em chữ quá bớt đu thừa miết thâu cái rồi á. Nó ra cái đu thừa. Chết quá bằng tao. Ông nào cũng đâu có chữ đâu mà ông nào cũng hiền ta. Ông cũng đây ông chữ tôi thôi. Ông nào cũng hiền. Ông nào cũng hiền nói xong có chữ đâu. Tao đừng cái tanh nữa. Mấy cái dầm mấy cái thúng hư thôi chứ không hư gì đó. Tao đừng cái tanh nữa. Ông nào cũng hiền hết tạo nghiệp hết á. không nghe là cũng có người đấy cũng có. Tạo nghiệp hết á. Có toàn tạo nghiệp hết á. Cứ tanh tạnh gì đâu. Tinh thần cái mẹ cái không tinh thần không có là màu xuống lá màu mực. Chữ quá tinh thần đâu còn nữa. Chết xuống chết chỉ cần gì quanh quanh miệng cách đó chứ quanh gì. Ông lấy chết xuống là chết nợ thủ nó đại ông ký gì mà. Mà giờ võ chữ đó đưa về trời bây giờ mình cũng bước trước mình chữ. Mấy đoàn quay phim này nè dù hết thằng này nè cái thì nó không két được nó lại chết luôn nó Tét ngang con nhớ tét ngang. nhà thầu điếc ông lấy ông nước bà mẹ này dù đâu nó chụp rồi
nó kêu quánh còn nó sống kêu quánh đầu á làm đồ mà nó lốt lịch sử ư nó chốt vào trong đồ lòng tôi có quánh tôi đâu biết là chuyện quánh đầu quánh ra đây tôi quánh rác bữa tôi đi xuống dưới mà sâu à đây còn chưa quánh rồi làm lý này cũng hay lò xoắn lắm mất nó chặt chịu chặt cái nhà cái túi rồi tao làm cái bữa cũng lò xoắn lắm dạ ẩm nhiều lần đâu không còn tôi mới sinh ra giống thằng em tôi nó cắm áo sân hậu nó đồng quà mà loa giải cái hậu cái rơi trước ra mà ông nói cầu nồi chén lấy cầu nói nè nó đồng quà nó sân hậu hồi nãy vừa tôi rắn tôi nghe chút nữa đồ mà có đang chảy mà chưa này đồ mà có đang chảy chưa thì đúng á có chỗ đáng có chỗ không mà không có chỗ nào cũng đáng đâu chả theo chùm mà thôi á nấu thôi còn thú nữa sao chứ đâu thú nhiều lửa này nó kéo nhiều lửa nè Đây nó đặt một tiếng là ngăn được con mà. lửa là sữa ấy sữa gà má nó đèn nó kéo cho một lòng cái biết không có còn nữa ăn. về máy gì mà nó khỏa bên đây lửa nó đèn Ngăn vậy á, ngăn vậy đi. trời chết cái đây cái chứ ngăn vậy quánh đầm quánh xuống xuống phát rồi kéo mình mình mấy tèo bố tèo nước trời hết nó lấy tỉa quá rồi sao mình trời nó cáo mình đẩy đâu mình đắp thấp quá rồi mới đẩy mình không đẩy nó gì chừng người bữa đi uống rượu nhậu đầm xuống chỗ riêng mình bước vào cắt chân mà kéo cấp qua thử cái dẻo coi quá còn thua ha Nước còn làm cốc rồi mà. Vậy là có đàn còn bánh mòn này phải không? 1 giờ là yên lắm cái canh cũng là có 1 giờ mà cái một mình con không dám đẩy mấy cụm đại cái canh 1 giờ canh nó hậu nó im ru canh nó đẩy đâu quanh mòn là sướng nhất thôi. có gì mà nó đáng xuống nhà hết có được là đâu đấu rồi nó ăn qua rồi quánh có cái gì rồi sao biết là rồi quánh Là cái giả rồi. Cái giả phải không? đây mà nó im bớt lần này Nhưng mà không có cái chén này ra. có cái chén chân lợn này không được đây được con chét chét dài cho mới chét mạnh chét ăn công luôn nhỏ chét kiểu bè mà thưa mà mấy con chim mà lấy của đâu quánh lưới gì đâu quánh một lưới quánh lưới thưa rồi quánh lưới hoàng Đây lưới dài mà, lưới mấy thằng. Vậy anh đập đây một nhỏ tưởng đâu lưới thưa chứ một nhỏ mà. Đây khâu quá rồi chú. Chim nhỏ. mấy con xinh rồi tóc con đây có giảm cái gì đây này cái trái này trái kẻ đâu nè cái trái kẻ đường quanh đâu có tối không có Đây lưới mòn mấy mà không? Không có nào quen cái gì. quánh ổng biết quánh tập bữa đằng này mà không biết không có trúng hết nằm rồi mà quánh tập bữa đi mà Quên mòn chứ không. cái hào đó là coi như cái
sợ nó luyện hậu chúng là vô xéo đây sợ nó luyện quá không dạ quá hùng chứ bạn nó bố trợ Hậu đó mà. có lương đây tôi Cầm dành này cái ruộng ngon á. phải lúc thì chừng sáng giữ chừng sáng này là 6 ngày rồi chứ Ông kêu vợ ông ra cầm dây. mưa tôi quánh giờ lấy tôi bả ra này mưa tôi quánh giờ lấy tôi bả ra này tôi bảo Kỳ bữa đâu kêu vợ ra cầm dây hoài mà tôi ra. Ê sáng em nó tắt đâu tắt phải vô kéo chứ. tắt rồi vô mà kéo cái kéo gì nè còn lấy đây quánh quả rồi mình kéo rồi chứ quánh cho hết có chim cho lấy khỏi cầu luôn Không, hồi tối mày lấy tôi mà quánh này mà ông Việt mà cầm dây tôi để gì lắm nếu là 10 con á. Nó đang có cái dây hẹp còn hồng. Được má mẹ. Quánh bữa là phải cầm cái dây đằng này chứ không lấy giật qua liền đi. Đây, mua bạc con ngó nằm biết quay ông sáng lượng kia mà làm gì? Cậu quánh dùng tánh nữa chưa tối bữa đây. Cuốn của mà. Còn điều mà hùng thấy sáng sợ ông trong đáy đây. Tao tàm sợ ông giống. Để mà mấy bò nó đâu biết đâu anh. nằm xuống đây chi ông ơi trễ nhà có ở nãy ông Còn còn đấy 10 cuốn là phèn. Tại bằng ngày mà nữa. Cái này để mấy này ông quánh kiếm con rồi không cái nóc này mà có ông chim người ta thử gì nấu mà ta được chục con có ngăn mà lắm chỗ thôi. Cái này chuyện thành như ác người. Nó còn cái đồ rót này nó khốn rồi sao? Đang bét cái dây nó đang rầu. Cái dây nó mà đạt lưới rồi đó, chưa bét tụi nó đi quảng cá còn Còn quá cũng mà không cáo. hôm nay có nó đáng làm đậm này nè Để rồi vô con làm nó không mà không có còn được gì á. Rồi quá cua đó. Để gì thúc đi. để mà để hết thống ở đây trước mình Để hết luôn. Để đầu hết. Để đầu hết mà. bộ bạc ông cứ ông chốt ông tao rồi đây hết mà Em tay nó vô bọn tống nó quay bên trong bét quay dần vợ quá nói không. ông cứ điện cho bên này kêu nó em đẩy trước mình mà Ủa em ở đây á. ông cứ này đẩy điện cho ông cứ điện mà Đó. Chứ ông qua chỗ đó nó xòa lắm. ông cưng ông đùa đẩy hết cho ông gì ông chốt ông tao và dưới đây nó sẽ chân quá em tưởng là cái gào nó bủa cái gào lửa mà bắt đầu nó chân nó êm nó không phải nó cứ bữa nào kho nó bủa rồi sao nó thì nó đáy bên vô là gì Cầu nước không nó nấu bằng nước nó lại. đó cũng biết không nào bằng nước quánh chuồng Quán cá chùa ấy. cái chuồng luôn nấu mà bây giờ không có cái máy mình cứ quánh khơi quánh lặng cái máy nó bèn Đi tầng lại mình lâu tao cái tấm lưới là tấm lưới ganh của anh có anh Hào của anh Tiết vậy của tao cái là mình cười hết ra con trắng ra rồi cái bữa để giữa thì nó đè nó lúc Tuy là cá không còn nhiều, gánh này gánh nọ như thời tuổi thơ tôi vẫn thường thấy nữa. Nhưng chừng giỏ hoặc vài giỏ đi chợ là cũng có thể gọi là biển trống với người dân quê tôi. Khi mà mỗi ngày biển giả ngày càng khan hiếm cá như thời bấy giờ. Khi mà việc đánh bắt các nguồn lợi thủy hải sản tự nhiên của nước ta là chưa được kiểm soát và quy hoạch rõ ràng.
Cái gì chú? Nút hả? Đâu, con nói nè. Có chi mà cô dạy hậu lớp 3 đâu đó. Đây là bãi ngang của bến Xóm 10 thuộc thôn Phú Long, xã Phổ Khánh, quê tôi. Thường thì nơi đây có khoảng tầm 10 thúng, nhưng mùa này sóng cũng còn khá lớn và có vài chú bận việc khác nên không đẩy được, nên chỉ có một nửa trong số đó là thúng chú Đồng, chú Lý, chú Trúc, chú Thú và thúng của ba tôi là đẩy được. Ba tôi thường thì thúng vô bến ở xóm 12, nhưng vào những ngày sóng lớn, ba thường chọn vô bến xóm 10 cho dễ. Vì so với bến xóm 10, bãi ngang ngay bến xóm 12 tôi là vùng gò cạn hơn một chút, nên con sóng bổ xa chân hơn, nên thúng rất khó vào bờ được. Những con sóng lớn cứ nối đuôi nhau bổ gò liên tiếp, mà ngư dân quê tôi hay gọi là lũ về. Vào những ngày mùa này, khi thúng vô trúng ngay những đợt lũ, có thể phải lượn lờ ở ngoài xa chân sóng, có khi cả 10 phút, hoặc đôi khi là đến cả nửa tiếng trời. Và chờ cho đến khi hết đợt lũ mới có thể vào bờ được. Nếu không sẽ bị những con sóng lớn sẽ đánh ập chìm cả thúng, mất cả cá và đôi khi là mất cả lưới nữa. Nghề lưới biển ở bãi ngang quê tôi giờ là lưới đất hay lưới màng, cũng chính là tiền thân của lưới sâu ngày trước. Thời mà thuở bé tôi vẫn thường theo mẹ ra biển để xem ba tôi và các chú bác đi biển vô. Mà mỗi thúng, mỗi ghe là những gánh cá quằn vai nặng trĩu. Tuy giờ thì cá không còn nhiều như xưa nữa, nhưng nghề biển nơi đây vẫn có những thăng trầm qua năm tháng. Nhưng phần lớn vất vả thì nhiều, và cả những hiểm nguy vẫn luôn rình rập khi phải lên đên đêm hôm trên biển trong chiếc thúng bé nhỏ kia, mà bốn bề chỉ toàn là sóng nước. Mà mối hiểm nguy nhất không phải đến từ những con sóng nước kia, mà là đến từ những chiếc tàu lớn trong màn đêm tối tăm trắc ẩn. Vì phần lớn ngư dân đi biển nơi đây đều đi từ lúc mọi người còn đang ngon giấc. Thường thì đi từ 2-3 giờ sáng như ba tôi. Có người thì đẩy sớm hơn, như chú Trúc hôm nay đã ra đây từ 1 giờ sáng. Trong khoảng tối mênh mông đó, khi những chiếc tàu lớn chạy ngang qua mà con tàu không quan sát kịp, thì tàu sẽ bươm mất lưới, và thậm chí nếu thúng không nhanh né tránh kịp thì sẽ bị tàu đâm phải, và xấu nhất là cả gãy chân và phải cắt bỏ chân đi, như chú Kẹo ở quê tôi đã từng không may gặp phải vào mấy năm về trước. Ba tôi nói con cá ở biển nơi đây chỉ chạy mỗi canh hừng đông sớm, nên phải dậy sớm, đi sớm mới đánh được cá, và khoảng tầm 7 đến 8 giờ sáng là vô bờ, cho kịp đi bán chợ chiều mà giờ có tên gọi là chợ Phổ Khánh ở quê tôi.
Thường thì nếu cá ít, ba và mấy chú sẽ gỡ cá ngay trên biển. Khi vừa kéo lưới ngay lên thúng, chém vào bờ. Còn hôm nào cá đóng lưới nhiều thì sẽ đem vô bờ cùng nhau gỡ. Và thường sau khi đem cá vào bờ hay sau khi đã gỡ cá xong thì ba và các chú sẽ đẩy thúng ra đánh lưới lần nữa. Nhưng cũng thường là những lần đánh lại khoảng thời gian này lúc nào cũng rất ít cá, hoặc thậm chí là sẽ không có cá nữa. Hại chứ anh kia chắc được cái giỏ á, ê không cũng có nhiều hơn rồi anh. Ông bánh nguyên một hơi giòn là nó dài luôn mà. Ông chồng cũng hơi giòn đó chứ, thì một chồng không hơi này. Nước chảy bật đèn rồi lớn tuổi nó trời mà quá vậy. Nếu mà anh đừng mua có ở trong ngự. Có chim đây mà đủ. Bữa nay mà thèn cầm cái đỡ này chứ. Nó biết đâu chừng ấy là thầu tôi quên nó chứ thầu tôi loan. Hết bộ đất là tôi kiếm đâu là nó nè mà trong nó được kiếm có bộ đất của quanh mà nó trâu rồi vãi lượng bộ đất đó, bộ đất còn để đó. Ăn gặp rồi mà có gì hơn tôi đó. Thì có cửa ông nàng vài tôi còn nữa tắm mắt lúc ra. Tôi có vô gần cặp tôi sợ tôi không ấy tôi học tôi quên đi mình cầm cái đỡ mẹ thế luôn. Dọc lưới tôi học xong mấy tấm lưới bữa này mà được cầm cái đỡ này tôi chỉ kiếm năm cái con. Biết mà. Đáng kiểu là nếu mà từng hụt ngón là tôi chỉ kiếm năm cái con. Chưa đâu. Giỡn, có gì mình vớt cũng có chứ. Đồ mà có dấu cái ấy rồi mà.
có dấu căn ngăn là đụng đáy đi thưa em đáy đi dài trời. Nước động khúc mà đâu bò tắm mà. Quán mà nào bò tắm thấy khúc lớn ta tận bờ rồi cho nó bay. Đó là ngoạn đó. Không, bây giờ á, thằng Đồng nó sao quay ra quánh có thửng nhiều á. Có dấu có thửng nhiều á, thửng đáng cụp lum hết luôn. Nãy vừa 4-5 thúng rồi, bây giờ còn hơn 3 thúng nữa đâu. Thì 12 3 thèn mấy. 3 thúng lúc đầu. Đó, còn 2 thúng bao vô đó. Cái thúng đó đỏ đây kìa, thúng ông Đồng Ưu quánh khâu bao vô xuống kìa. Thúng nào mới đẩy rồi đâu. Đó, thúng đỏ ông Đồng Ưu không biết cái này. Thúng chiều đó là coi như có sự qua chưa đâu cái chiều đâu. Đâu, cái thèn mới chèo ra đây ngay 12 mà. Đẩy ở chi mà nó đẩy có ông đó. Phải không? Nếu đẩy chỗ đó là ông con sách ông. Đây này. Tao chèo đó thằng Quyến với thằng Mãn nó hay chèo đó. Đúng rồi, sẽ làm Quyến. Thằng Mãn chốt hay chèo đó đó. Quyến còn là cái việc biển là mà. Đâu? Còn lỡ mạnh khu. Đêm ra như làm là mà. Không à. Vậy là cô này không còn ghe ra làm riêng ấy. Để làm riêng. Cao á, biết rồi sao mà nó làm sao nó nhé nè. Giờ là Trời ơi, giá anh còn ông thấy rồi ông gỡ luôn chứ xíu ông dỡ ra râu lên cái làm cũng không gì. Ráo. Bữa nay dọn khè cái nước chi. Nước tốt mà, xinh mà. nước là tốt, qua dư, qua bụi dư. Mặt nước xinh khè. Ngàn sinh lọ ha. Tụi đáng tiếc ngàn sinh lọ. Nó tụi chết đâu giờ tía cũng được chứ, đủ mẹ đáng. Tét lại cái đáng ra thôi. Nhưng cách phải không ta. Có chỉ khòn nó mới quánh lặng quá. Tụi quánh công an tụi rồi thành ngày 3 chứ mấy mười. Thì mấy. Tét lại nó con độc chưa con nặng đáng dân gì hết. Tụi nó đụng mà chết đầu, tụi nó ông đồng tôi chết trọng bao con độc có đáng dân gì hết. Lúc chưa mà dài thì chắc ông đồng lấy hòn, tụi nó ông đồng lấy hòn y vô. Thay tụi bé vừa mấy tâm đi thừa tụi đều có chơi hết nhiều. Vậy mà vô trong đây kéo hề tâm lưng mòn vô không có con có nào bây giờ. Lặng quá không có không vậy. Lặng không có. Không có. Đó, tụi con tắm liều mọn có một con mình đục trái máy, đập đó nè, con càng lắm. Trời ơi, có con một chút xíu nhà mà nó chưa trơn. Vậy về luộc vô thằng con thằng đá en này, con thằng đá tên thằng giáo, con nó luộc vô đá en, con mực á, chứ cái chớ cự luộc vô cháu nậu. Chỉ có riêng ra đây gì nó cho nó. Ê, chút cháu nậu mà. Tụi mấy rút rồi được xử ra. Vậy mà tụi loài keo. Tôi kêu lặt làm tôi kêu tràn máy luôn ông Phụng đi rồi mấy mới kêu chứ chẳng anh thấy rút vào anh lại mới kêu chứ. Tôi biết là nó đi ra là tôi không sửa tôi kêu là mà cao chỉ cho nó đi ra. Đi ra mình nó thành lặng mà tôi cũng là kéo xuống luôn. Sửa qua là quý này chứ còn nó mình nó lặng. Đúng rồi, tôi sợ là sợ mấy tôi thấy thèn chạy lên mấy thèn chạy lên tôi làm kéo nào mà tôi làm kéo làm ngồi. Tôi mới nó lên chụp luôn. Làm cũng vậy kéo. Đúng tôi rất cái đầu mày cái đầu nó đè nó quất cái bà tét luôn mấy rồi. Sợ mấy má rồi. Là đặt cái bà tét luôn. Cái máy tặng ngay à, ông tính cho anh máy ớn quá. Quá không này. Chuẩn bị nè con mình đây coi. Lúc qua coi có sự rõ. Dạ.
Đây là toàn bộ khung cảnh của một buổi biển vô ở biển bãi ngang Phú Long quê tôi. Một ngày biển lặng sau một đợt động kéo dài. Các bạn cũng có thể nhìn thấy rất rõ, bên cạnh những nhọc nhằn, vất vả và cả những hiểm nguy trắc ẩn luôn rình rập, nhưng các chú ngư dân và ba tôi nơi đây vẫn luôn lạc quan và tràn ngập niềm vui với những tiếng cười rộn rã. Niềm vui ấy không chỉ có được từ những giỏ cá tươi ngon, mà còn là niềm vui từ những câu chuyện trong nghề bám biển. Cái nghề mà đã được nối nghiệp từ cha ông từ bao đời nay, đã ăn sâu vào máu thịt của ba và các chú. Từ đó cũng có thể thấy được rằng, với tôi, điều vui nhất không phải là bạn làm gì, làm giám đốc, là chủ tịch hay là một người rất nổi tiếng, mà điều sung sướng nhất là bạn được làm những gì mình yêu thích, và bạn luôn tìm thấy được niềm vui trong nó, dù cho đó chỉ là một nghề nhặt rác ven đường. Miễn là việc làm đó của bạn không trái với pháp luật và cũng không gây hại hoặc ảnh hưởng đến người khác là được. Không giống như chú Lý tôi đây, cứ e ngại với bộ đồ lấm lem đã phai màu vì sương gió mỗi khi tôi cầm điện thoại quay về phía chú. Nhưng với tôi, cuộc sống vẫn luôn tồn tại hai mặt của nó, mà tôi tin rằng ở cuộc sống hiện tại có biết bao người luôn ao ước được như chú, được một lần khoác lên mình bộ đồ biển mà chú cho là xấu quá đó, để được một lần trải nghiệm những con sóng giữa biển nước mênh mông rộng lớn, để được dãi nắng dầm sương, được ăn sóng nói gió, được cười khả khả như chú, được ung dung tự tại, để rồi đêm về không phải nằm gác tay lên trán, để rồi trằn trọc suy nghĩ với biết bao tính toán lo toan cho ngày mai sẽ phải như thế này thế nọ như biết bao người khác. Mà tôi tin là trong số đó có kẻ không ít là giám đốc, doanh nhân hay là những người quyền cao chức trọng. Nhưng đôi khi cuộc sống này có những thứ bạn không thể tự mình lựa chọn được. Vì thế mà cũng đã có không ít người cứ mãi luôn trượt dài theo số phận. Chết cho bài. Chết mình mãi giờ quay đi vô tự chết bài. Ở đây ai đẹp trai phong độ bằng chú Lý không mà chú sợ. Thì sao? Chất lượng bên trong thôi chứ đâu cần bên ngoài chú ơi. Biển lại hát rì rào ẩn tình ca muôn thuở, như một người bạn tri kỷ không thể tách rời của những ngư dân nơi đây, và như thầm nhắn nhủ nhau rằng ngày mai ta lại gặp nữa.